tôi rất là hoan nghênh việc ứng dụng bơm năng lượng mặt trời thử nghiệm trên địa bàn tỉnh Bến Tre trong thời gian vừa qua. Đây là công nghệ mới của Freeport thể hiện nhiều ưu điểm. Thứ nhất là mình chuyển hóa năng lượng mặt trời thành cái điện năng cho các cái máy bơm, giúp cho giảm chi phí, giúp cho việc sử dụng của người dân, giảm sự phụ thuộc vào cái điện quốc gia. Có thời điểm mặc dù là điện cúp nhưng mà người dân có nước để sử dụng nước liên tục, là sinh hoạt hoàn toàn ngày người dân được ổn định, cải thiện chất lượng cuộc sống của người dân. Thứ hai là trong vấn đề truyền thông thì nó sẽ truyền thông trực quan về cái công nghệ mới thân thiện với môi trường, giúp cho người dân nâng cao nhận thức trong cái việc mà có với biến đổi khí hậu, ứng dụng và thử nghiệm năng lượng mặt trời tại các nhà máy nông thôn trên địa bàn tỉnh thời gian vừa qua mang hiệu quả rất là tốt, thiết thực và thân thiện với môi trường. Là dự án đã tiếp thêm cho các nhà nước tạo điều kiện để đầu tư nâng cấp hệ thống mở rộng số hộ đói đói, giúp cho hoạt động của doanh nghiệp ngày càng mạnh, tạo một số hộ đói đói của người dân ngày càng nâng cao, giúp cho hiệu quả của hoạt động các doanh nghiệp cấp nước đạt hiệu quả cao. Thứ hai là doanh nghiệp dự án đã giúp doanh nghiệp tiếp cận công nghệ mới, thích ứng biến đổi khí hậu, từ đó tạo cho doanh nghiệp có ý thức về bảo vệ môi trường, sử dụng năng lượng xanh. Dự án có cách tiếp cận trên kết quả đầu ra. Đây là cách tiếp cận mới và sáng tạo. Thứ nhất là cách tiếp cận từ đầu ra đã đạt hiệu quả giảm lên hàng đầu. Doanh nghiệp hỗ trợ căn cứ vào hiệu quả đầu ra là số hộ đó. Vấn đề thứ hai là nó là phạm vi tối đa những sản phẩm của bên có liên quan, tăng hiệu quả, gia tăng số hộ thuận lợi. Bên cạnh đó thì có một số cái khó khăn, thách thức, trở ngại đối với một số doanh nghiệp, chỉ là các doanh nghiệp nhỏ. Vấn đề thứ nhất là chi phí đối với doanh nghiệp trong cái đầu tư nâng cấp mở rộng cái tàu chung thì khá lớn. Đối với các doanh nghiệp lớn thì có cái điều kiện thì dễ thực hiện, tuy nhiên đối với các doanh nghiệp nhỏ thì khó khăn, thì chi phí mà để đầu tư nâng cấp mở rộng thì nó quá lớn, do vậy khó khăn trở ngại không thể đủ kinh phí. Để đối với khó khăn thứ hai là thời gian giải ngân kéo dài, gây khó khăn cho doanh nghiệp về chi phí. Để đạt được 100% số hộ và phải được ra sau 6 tháng của giải ngân cho một sự nghiệp nhỏ khó khăn. Dự án nên tạo điều kiện cho những các doanh nghiệp nhỏ có cái điều kiện tiếp xúc với dự án và tạo điều kiện thuận lợi cho dự án triển khai được hiệu quả. Cụ thể là đề nghị tăng hỗ trợ cho doanh nghiệp trong cái đầu tư nâng cấp mở rộng quy hoạch và rút ngắn cái thời gian giải ngân cho doanh nghiệp, rút ngắn thời gian tra cái dự án để doanh nghiệp có chi phí để hoạt động. Cái thứ hai là trên địa bàn tỉnh thì dự án đã tạo điều kiện cho trung tâm nước sạch và sử dụng công của tỉnh tham gia cùng dự án ngay từ đầu để có những cái đóng góp, những cái giai đoạn là khảo sát